channel lo clear do the invite ka lo lom le chawa ka video lo engine tu ta in share ka ringa makeup ai ma hian skincare lampang hi karon upload nun de zo ka amaro to tun juma chan makeup lampang karon ti do na committee en chuan he mitlang kom ka nei lawa mit bal ten tian chen kha chuan mit khur ang kha ni meng chu ka nei lawa amam that to pa amam tiang amam pual mit mul ka eyelash ang te po hi ka eyelash bula che hian tia ka men hian alu chho de ya chu ka deadline page on ka insecure na library ni china ka mit hit na low ka ti thei tu ka chan intervention em ka shelawa ting heta bel chi ang kha mitlang kom siam na bel chi ang kha kho chak siam ang kha ka bel china mitlang kom hi siam ka tum china kami vợ chung chốc khá là oma anh nuông anh ông lên thấy bốc xí rồi chân anh nuông anh rồi cái nghe mong ăn khăn cái bông tật tật ba mình đang cầm xiêm bốc cái tôm lại tổ cho nó ama rồi chú hey trên cái tên cái Crease makeup tên dia cái engine nó cái thấy tụ cái mình ta hiện anh nãy về đó nó cái xe lâu vàng hiện thì anh áp hiện cái anh lâu tốt bát thiam lova mà rồi chúng mình rằng là có một đôi Instagram explore page hiện thì cái Crease làm bằng cả aron làm ăn môi cái tiêu tụ cái thì về trên này cái tôm tiền cái thầu lúc ấy cái một tổ cái chân cái vật tiền nộp nó cái nợ chứ nợ cho mấy lâu mà xe cái ai khai thì anh lâu har lúc tụ đó lâu này cái gì chuan cái tiếng cho mình chân YouTube là tutorial tại cái anh chuan Rynn V thì Mizo makeup channel hi ka mua chu Rynn one of our ten ya ma hi lova follow về nghe đó nha YouTube han lova subscribe ola Rynn V thì nó mà chuan Instagram là mà khan Rynn V thì thâu anh nha là Rynn one of our ten ya IG ka lova follow ola chuan YouTube hi lova subscribe sang nghe ola alo mong biawang ama hian với na min zirti đó na min zirti don ti lama ke man ama ti dan ka zir don ni jok man tu ka mo tur o manga ka Rynn makeup brush le min mu che erna ti ang reng veli karon in chop ve a chuan eyeshadow pot le ma zong ka in chop boka kan hold out nok don ni vai na chuan chuan he ka min mun hi ka chei sa to abak zong chu atla chopin ka ran dinga Rynn a hian full makeup tutorial ran ti ama chu kami khana cut crease lights in te kakaron ti do na akan lo enchana concealer hi tema bright develop kan tha skin tone eye tema develop toning apply chang yan more ka video pahat kai jan chan mitmul hetia ati fiana define na tan hian kaman chu ko chung te concealer ni lawin amaro chu faina chuan Rynn thu in kan lo omanga ni do lai ja khang kan ti chen ma chuan ni kan line na zu zui je la an ti lai dark lang po ko lawin chop lo ka eyeshadow palette mi dark lang kan thang me lian piao na chu mình zu zui ya ya zu zui ya kan ti dai dum ni chúng nó có tiền ya mình dùng rồi mình dùng rồi chúng ta lại năm mi ta concealer kan noi zawa adut le kan lo en la ya chuan lo he kan mi shade concealer na concealer kan mo kha powder kan se da powder and use powder mo compact ni dia kan thia tu lo kan thia tu brush and mo cái mong tôi có bẹt dấu chép tội thì thế nha cần apply nó là hoàn toàn là sẽ cho nó next step mình không học rồi có dấu rồi mình chưa tất cả đều đây nè mình concealer khác powder cần set anh chưa eyeshadow hi cái địa na tam tak chuan eyeshadow hi foundation bel hi zo tu ka ani địa na ba se ki chuan ko dun chu cái mi eyeshadow kan apply and then foundation fallout thì foundation kan noi aron kan ore ma how chin ma kan eyeshadow chart kan chuan ai har do change ba to kan song song ti re
dia yang pun cuma apply cari aja Eyeshadow. lalu pakaian seperti ini kan pun yang yang tu kan oh nah yang muncul ke palette kan jadi mau di escape shop palette kan ya ini ya soalnya eyeshadow kan tu ini len Nanti le akan tiba di kolom itu ngai okay. Oh, orange, brown, le, aeng. Tao chuan atle, tao chuan atle chi ni ania ka eyeshadow nei hi. Ai hi ka manga asai nen pakhat hi nen angin ka sha. Oi ka man tur pakhat hi o kan ya ka tike te ya ka thawa ke. Dang me kan me. Ka man pol no ai ngai te me. Amnet ni box siya man tur sa. Brown F. Maybelline na may kan mga ngayon tahan. Hihi ako, in ko siya. Siya lang. Kalau apply dan tu dia step by step seperti itu dan sebenarnya akan lihat sebenarnya engkau James di apply yang karena yang dia orang dalam turang kita semua orang turang ya sebenarnya ama sabera hi hemi rong hi orange daw na buklang pang hindi ka siya. Dito report mo yan. Jadi aku kalau into hi 10% of the hi item orang tak daw hi orang one. Jadi aku kalau May vai na tipay ka na hindi lang yan. Okay, bila ya jalan itu yang akan Okay. Ito may higan mo ang takdo. Ako kayo. Nak min bula takber tu hakan tizawa. Hinya, dot lang yan kami na. Jadi tuan kat Crease kan dia ini untuk memakai yang bagi orang sibuk dan puas untuk dan puas ini loh. Tuan saya tuan kat Crease trong tuan. Kat Crease kan itu lah ya. Lang kom tan. Eyeshadow jadi dia mau ambil tahu sih yang berkaitan dengan dua shape kan siapa. Ya, nguruk ko. Bukan siapa. Ini yang mana saya? Eyeshadow jadi kat Crease tak ni loh. Kat Crease kan itu lah ya. Concealer. Ngai bok kamang tura ka ngaya concealer jina ka man ka kan mau lagi brush laman lo hami sin do mehi oma focus ra mehi kat Crease natan ka concealer man hi Maybelline Fit Me concealer ni 10 light shade to light wale ito na paglatit siya na. Iku kote kurve. Iku visual emni. Kabak tu ko ingan to. Kat Crease layer kan kat Crease layer kan eyeshadow bang ay pun melayakan arong eng tatoni pada kasan di dia pun arong eng tu kan apply na Eng om tayan. Tung berahi eng om. Na ifele chua. Weh, brush ngai ka zuktia. Akhir luai me he. Brush ngai ka man lang yan mo. Dudukpot mo yung next step ka. Ya ini zoom na light kan. Ôi, cái lồng ai thật chứ đâu. Em zoom na na ya tak zog lồng man tur. Ôi, bố thì mình sẽ
anh lúc mà suyang chân cần tỷ lệ anh em tỷ lệ địch thế luôn tỷ lệ đơn xin em tỷ lệ hiện nay tôi nói là anh nói anh xin xin lại phát tặng ui phân anh chả bị ui ai anh ở lỗ mà đi anh nói anh to khi cần này nha thì anh đâu khi cần này thì có cả share này nè nói anh cái anh đọc rồi cần này có cả share anh cần này sao quá rồi em ấy cái concealer rong ở đâu khó kiểu là mà hay mình cất crease kiểu là mà cần apply rồi đó kiểu là còn mong đồ mong hết nên điểm bằng đồ dưới lên trên này ok Nói thì ai đâu in zoom na lai eng le ni color kan apply zoom na lai kha ten lo an lo kan ten ai zoom na zoom thu zo kan ni thi na kan brush do to kan blend do to khó cái con cầm màu in zoom blend thì quay mấy blending kan chỉ cho thành mấy rồi đó nó có thể là quay mấy rồi đó blending thì quay một thì sẽ đủ cái này rồi blender cho anh cái con color blend về mình để làm gì off camera thì nó còn nhiều thôi. Nè ok, mình để lắm cái phần off camera còn thì về ngay chân cái bộ color lệ thôi. Ui, cái đó thì sao mà qua bộ team đón tập nhắn tôi thì ui cái beih đấy, tụi con mà sẽ cái mình đứng là mình ta cái beih làm hi anh tôi cái mình cái sẽ cần tỉ trở lại lúc cái lỗ nổi xuống khi đó thì ra ăn cái lỗ ngay cái dấu luôn. Mà sẽ thì nhìn nhìn tôi rồi sẽ là cắt crease ngồi cho cái dấu tôi tôi là hiện nghe anh em tí Rynn khăn thì cắt crease thì do khăn foundation này concealer contouring về cả tiếng cái gì rằng kami khá cho cắt direct luôn á tôi là hiện kami khi cái line thêm thế cái line này cho fake eyelash vợ booking cái gì đó bảo hắn thì cái fake eyelash về không nghe mình so âm hình ngày mấy cái vợ á chân còn lên liền oh hey finished makeup look too nha cái mà đó là chọn end dàn cho nó all over là bao mà sẽ cái năng em khá chọn cái lâu in mẹ lâu chọn lâu phát tất cả video cái in dưới nát na mình hoàn tier tu Rynn mà nó vai để cho ngã lồng thu cái sợi cái beih đấy khóc mà ya ni thế na hành dưới nát tan chọn nó chi tiết là mà rồi cho cái in dưới dưới là ngã chọn thì mình video các products mình hậu giống khá lấy nóตัว link cái này thì ăn hậu giống cho description box akan cái đó đang in đủ cho nên nó phải check out về đó nha. Kaka tuân cho mata na karon thì thấy giống từ lâu ní sẽ là in lâu quê cái beih sẽ cắt crease là thiểm lâu ta po in lâu in zero về thấy na anh nghĩ em có sẽ lâu in zero về rồi in từ zo tên ní cho nó nói rồi lúc tụi con cho anh cái video đó là cái nên mà lại thôi thôi nha bye bye.